Xin chào, tôi là Gishi Michael Roth. Chào mừng các bạn quay trở lại với khóa làm Dream. Chúng ta đã nói về, như các bạn biết, chúng ta đang ở trong phần những bước trên con đường giác ngộ dành cho những người có năng lực trung bình. Và mục tiêu của chúng ta là thoát ra khỏi bánh xe luân hồi. Ở cấp độ này, cấp độ thứ hai này, mục tiêu là thoát ra khỏi bánh xe luân hồi, đạt được Niết Bàn, một Niết Bàn cá nhân chỉ dành riêng cho chính chúng ta. Và phương pháp là thực hành 3 điều đó. Chúng được gọi là 3 sự rèn luyện phi thường. Đó là đối xử tử tế với những người khác, học làm thế nào để thiền hoặc tập trung, và rồi tinh thông trí tuệ, hiểu về tính không. Và nếu các bạn nhớ, Ngài Pabongka Rinpoche đã nói rằng, nhìn này, có được thiền định hoàn hảo và hiểu về tính không, đây là những điều khá lớn lao. Các bạn phải có sự giúp đỡ đặc biệt, các bạn phải làm việc với chúng một cách chuyên biệt. Nhưng sự rèn luyện này, đối xử tử tế với những người khác, điều đó luôn luôn nằm ngay trong tay của các bạn. Nó luôn sẵn có cho các bạn chỉ phải làm điều đó. Vậy thì dù cho các bạn ở đâu, dù cho các bạn cùng với ai, các bạn đều có thể thực hành sự rèn luyện này. Các bạn không cần phải có một phòng thiền, các bạn không cần phải có những kinh trí tuệ hoàn hảo để đối xử tử tế với những người khác, các bạn chỉ phải ở đó thôi. Vì vậy, chúng ta đã nói về 3 cách không tử tế với những người khác, hoặc 3 điều có thể làm tổn thương nỗ lực đối xử tử tế với những người khác của các bạn. Vì vậy, có 3 điều khác nhau có thể xảy ra để ngăn các bạn đối xử tử tế với những người khác. Điều đầu tiên là các bạn không biết những hướng dẫn để trở nên tử tế. Không ai từng nói với các bạn những hướng dẫn để trở thành một người tử tế. Các bạn có thể nói 10 việc làm tốt cơ bản. Đây là những hướng dẫn tuyệt vời. Vậy thì ít nhất các bạn nên biết 10 điều đó. Hoặc có thể các bạn đã đi sâu hơn và đã nhận những giới nguyện trọn đời của một cư sĩ tại gia, hoặc những giới nguyện của một người thế tục. Những giới nguyện mà chúng ta đều nên làm, ít nhất là như thế. Và sau đó, nếu các bạn muốn đi sâu hơn và các bạn muốn nhận nhiều cam kết hơn, hãy trở thành tăng hoặc ni. Vì vậy, điều rắc rối đầu tiên là nếu các bạn không biết những giới nguyện của mình là gì, không ai từng nói với các bạn về những giới nguyện của các bạn là gì, và chúng tôi đã nói về điều đó, đặc biệt là trong đạo Kim Cương, đặc biệt là trong các giáo lý nhằm đưa các bạn đến giác ngộ trong một kiếp, đặc biệt là những giáo lý đó phụ thuộc vào việc hiểu những giới nguyện và giữ những giới nguyện. Vì vậy, nếu các bạn đã từng tham gia một lễ kết nạp hoặc một lễ quán đảnh, các bạn nên yêu cầu được dạy về những giới nguyện, và điều đó cần có một chút thời gian. Điều đó sẽ cần có ít nhất, tôi không biết nữa, 4 hoặc 5 ngày. Lý tưởng nhất sẽ cần có 4 hoặc 5 tuần để dạy cho các bạn những giới nguyện đó một cách chính xác. Nếu không, các bạn không nên nhận một lễ quán đảnh. Vì vậy, hoặc các bạn không biết về những giới nguyện, hoặc khả năng thứ hai để phá vỡ chúng là chúng chỉ nghe có vẻ không quan trọng lắm đối với các bạn. Giống như tôi hiểu tôi không nên giết người, và tôi hiểu tôi không nên ăn cắp đồ. Nhưng hãy chỉ nói về chủ tịch nước khi ông ấy đang trở nên kỳ quái. Điều đó không cùng mức độ với việc giết người hoặc ăn cắp đồ. Đó không phải là một vấn đề lớn. Vì vậy, kiểu thái độ này mà các bạn nói nâng trùng, đúng chứ? Nâng trùng. Thành ngữ là nâng trùng. Các bạn nói, điều đó không quá quan trọng. Tôi đang làm tốt. Tôi sẽ không giết ai cả. Tôi sẽ không ăn cắp bất cứ thứ gì. Nhưng thỉnh thoảng uống một ly rượu hoặc ngồi quanh quẩn và nói chuyện về các chính trị gia, điều đó cũng được. Đó không phải là một vấn đề lớn. Vì vậy, loại thái độ mà các bạn nói, các bạn quyết định đơn phương rằng Đức Phật đã quá nghiêm khắc và Đức Phật đã đang quản lý khắt khe các bạn. Những đạo đức này không quan trọng lắm. Vì vậy, đó là khả năng thứ hai để phá vỡ các giới nguyện của các bạn. Khả năng thứ ba, những gì chúng ta đang nhận được ngày hôm nay trong tập 6, và tôi thích gọi tập này cách để vận hành một cuộc chiến băng nhóm. Tim đã hỏi tôi, cái gì? Tôi nói, thì nếu bạn chuẩn bị có một cuộc chiến băng nhóm, thì có một cách nhất định để vận hành một cuộc chiến băng nhóm. Có một số quy trình theo tiêu chuẩn nhất định.
để vận hành một cuộc chiến băng nhóm, và các bạn nên biết chúng để các bạn có thể có một cuộc chiến băng nhóm tốt. Và điều đó liên quan đến điều thứ ba của 3 cách mà các bạn có thể có thói quen phá vỡ các cam kết của mình, các cam kết của các bạn để đối xử tử tế với những người khác. Hãy bắt đầu đọc chúng ở số 3. Điều kiện thứ 3 sẽ làm cho các bạn có nhiều khả năng phá vỡ những cam kết của các bạn. Những cam kết để đối xử tốt với những người khác được gọi là nhon mong mang quang. Và điều đó có nghĩa là có nhiều suy nghĩ tiêu cực trong tâm trí của các bạn. Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng nếu tôi đã không ngủ đủ, hoặc tôi đã không ăn sáng, hoặc tôi mệt mỏi, thì tôi có xu hướng nổi giận dễ hơn. Tôi có xu hướng mỉa mai hơn với mọi người, đại loại như thế. Tất cả những suy nghĩ tiêu cực nói chung có thể được phân loại thành 3 nhóm, phải không? Đó là 3 con vật ở giữa của bánh xe luân hồi. Derchak có nghĩa thích những thứ gì đó một cách vô minh, thích những thứ gì đó một cách sai lầm, nơi các bạn tổn thương ai đó để có được thứ gì đó được gọi là Derchak. Nó là gì trong bánh xe luân hồi? Con vật nào? Con gà trống. Và ngày xưa nó là một con pogrom, một con chim bồ câu. Cả hai loài chim đó được cho là rất ưa thích giao phối. Tôi không biết nữa, tôi vẫn chưa kiểm tra nó. Chúng đại diện cho việc sẵn sàng làm tổn thương một người nào khác để có được những thứ các bạn ưa thích. Nó không sai khi thích những điều gì đó. Cũng tốt thôi khi thích những cuộn bánh quế chẳng hạn. Nếu các bạn muốn một cuộn bánh quế, cái ngon nhất trên thế giới là ở quán cà phê Peachy ở Rim Rock, Arizona. Paris là số 2, Rim Rock là số 1. Thật không sai, đặc biệt để bay đến Rim Rock để có được một cuộn bánh quế. Nhưng nó là sai khi làm tổn thương một người nào đó để làm việc đó, ăn cắp tiền hoặc một điều gì đó giống như thế, thì điều đó trở thành một điều sai trái. Sê đăng có nghĩa là ngược lại. Trong bánh xe luân hồi, sự tức giận là gì? Con rắn, đúng. Con rắn ở giữa của bánh xe luân hồi tượng trưng cho sự tức giận. Các bạn có thể nói rằng việc tức giận hoặc là không thích vài thứ vì những lý do sai lầm. Vì vậy, việc không thích cà tím có sao không? Tôi sẽ nói có. Tôi không quan tâm về ẩm thực nước Pháp. Các bạn gọi nó là gì? Trái cà. Trái cà. Không quan trọng. Phân gọi bằng bất cứ tên nào khác thì cũng như nhau. Trái cà. Nó được gọi là gì trong ẩm thực Trung Đông? Tôi quên rồi. Món cà tím khai vị kiểu Trung Đông. Đúng, dù sao, nó ghê lắm dù các bạn có gọi nó là gì đi nữa. Ôi, xin lỗi, tôi lẽ ra không nên sử dụng ngôn ngữ đó. Dù sao đi nữa, chẳng có gì sai trái khi không thích cà tím. Các bạn có thể không thích một loại thực vật. Nhưng thật là sai khi làm tổn thương người phục vụ các bạn món cà tím. Các bạn phàn nàn và các bạn làm tổn thương họ. Điều đó trở thành sự không ưa thích sai trái. Vì vậy, Ngài liệt kê 2 điều đó. Điều thứ 3 mà Ngài ấy không đề cập đến là gì nhỉ? Đó là con lợn ở giữa. Và những bức vẽ đẹp về bánh xe luân hồi có con rắn và con gà trống trong miệng của con lợn. Những cái đuôi nằm ở trong miệng của con lợn. Có nghĩa là các bạn hiểu sai. Các bạn hiểu sai những thứ trong nhà bếp. Các bạn hiểu sai khái niệm về 2 người chồng. Và các bạn tức giận. Vì vậy, thực sự sự hiểu sai đó để nghĩ rằng chồng các bạn đang chỉ trích các bạn bởi vì một điều gì đó anh ấy đã làm hoặc anh ấy muốn làm sẽ khiến các bạn có 2 điều khác đó. Chúng ta có thể nói phiền não hoặc những cảm xúc tiêu cực. Kang se chewa. Đây là cuộc chiến bằng nhóm. Kang se chewa có nghĩa là các bạn phải xem xét kỹ tính cách của các bạn và xem cái nào có ưu thế hơn, cái nào chiếm ưu thế trong tính cách của các bạn. Các bạn có nhiều khả năng tức giận trong ngày không?
Hay các bạn có nhiều khả năng ăn quá nhiều trong ngày không? Họ yêu cầu tôi biểu diễn minh họa yoga hôm nay, nhưng tôi đã nói, nhưng tôi vẫn còn cái bụng Covid. Veronica nói tôi nên mua một cái đài. Tôi không biết nữa. Các bạn phải quyết định trong tính cách của mình, cái nào là loại cảm xúc tiêu cực mạnh nhất, cái nào có khuynh hướng xuất hiện trong các bạn lớn nhất. Bây giờ, tại sao điều đó có liên quan đến một cuộc diễn băng nhóm? Phần thưởng $50. Cô ấy giơ tay đầu tiên. 25, được chứ? Nhưng hãy dặn ai đó, được chứ? Dặn ai đó. Dặn ai đó trả tiền cho các bạn. Được rồi. Khi các bạn có một cuộc chiến băng nhóm, cho là các bạn có 20 người bên phe này và 20 người bên phe kia. Thật ra, trong cuộc đời tôi đã ở trong một cuộc chiến băng nhóm. Tôi và anh trai và những người bạn của anh ấy, chúng tôi quyết định sẽ ngăn chặn một băng nhóm khác. Tôi còn nhớ chúng tôi đã làm điều này trên sân trường. Chúng tôi đã bảo họ đến gặp chúng tôi tại sân trường lúc 4 giờ. Và họ đã mang theo 20 người. Và chúng tôi đã mang theo 20 người. Tất cả mọi người đều có gậy gộc. Chúng tôi sẽ có một cuộc chiến băng nhóm lớn. Có lẽ điều này là khi tôi 16 tuổi hay đại loại như thế. Và anh chàng này, thủ lĩnh của băng nhóm khác, tiến đến băng nhóm của tôi và hỏi, ai đứng đầu ở đây? Tất cả chúng tôi đều đã nói, anh trai cả của tôi, tên anh ấy là Jeff. Chúng tôi nói Jeff chỉ huy ở đây. Và anh chàng này tiến đến, boom! Anh ta đã đánh gục anh trai tôi. Anh ta chẳng nói gì. Anh ta chỉ dùng hết sức mình đấm thật mạnh vào mặt anh trai tôi. Và sau đó tất cả chúng tôi kiểu như, được rồi, chúng tôi đầu hàng. Và điều đó kết thúc cuộc chiến băng nhóm. Vì vậy, đây là cách dừng một cuộc chiến băng nhóm. Đây là cách để thắng một cuộc chiến băng nhóm. Ngài Paponka Rinpoche, điều Ngài ấy đang nói ở đây là nhắm vào cảm xúc tiêu cực lớn nhất của các bạn. Nhắm vào thủ lĩnh băng nhóm của những cảm xúc tiêu cực trong trái tim của các bạn. Tìm ra cảm xúc tiêu cực nào là cảm xúc tiêu cực chính và tấn công cảm xúc tiêu cực đó trước tiên. Và sau đó bắt đầu với cảm xúc tiêu cực thứ hai và sau đó bắt đầu với cảm xúc tiêu cực thứ ba. Nhưng trước hết đánh thật mạnh vào cảm xúc tiêu cực tồi tệ nhất. Đây là Tene Thung Quang Tê Sung Chê Su. Sau đó những cảm xúc tiêu cực khác sẽ đi theo sau. Nhân tiện, điều Ngài ấy nói ở đây là việc phá vỡ những giới nguyện đó của các bạn có khuynh hướng theo thứ tự ưu tiên giống nhau, như là các cảm xúc tiêu cực mà các bạn có xu hướng cảm thấy thường xuyên hơn. Và ở đây trong bức tranh, chúng ta có một cuộc chiến băng nhóm. Vậy luôn luôn nhắm vào người lớn nhất của phe bên kia, nhắm vào ông trùm của phe bên kia. Ngài ấy nói, nếu các bạn muốn đánh bại một kẻ thù bình thường, cho dù nó là một nhóm của Pabo Makpan, nghĩa là các bạn ở trong một trận chiến, hoặc các bạn ở trong một cuộc chiến băng nhóm, nhắm vào thủ lĩnh của nhóm kia, Kangshitewa. Nếu các bạn đang trong một trận chiến, thì hãy tấn công trung đoàn mạnh nhất của phe bên kia. Bởi vì nếu các bạn đánh bại nhóm mạnh nhất của phe bên kia, thì các nhóm còn lại sẽ đầu hàng. Vì vậy, cố nhận diện trong chính trái tim của các bạn, cảm xúc tiêu cực nào có khuynh hướng trở nên mạnh hơn, và nhắm vào cảm xúc tiêu cực lớn nhất đó trước đã. Tìm kiếm cảm xúc tiêu cực đang vượt trội, đầu vượt qua vai, nghĩa là kẻ lớn nhất chống lại các bạn trong trái tim các bạn. Nyamboten nghĩa là dùng liều thuốc giải độc phù hợp cho cảm xúc tiêu cực lớn nhất đó. Bây giờ, Ngài đưa ra các cảm xúc tiêu cực cụ thể và Ngài đưa ra những gợi ý về các thuốc giải độc. Ngài sẽ không bao hàm 84.000 cảm xúc tiêu cực mà có thể xảy ra, nhưng Ngài sẽ đề cập 4 hay 5 cảm xúc tiêu cực. Dường như Ngài đang nói, nhìn này, tôi biết các bạn đang ở đâu đó trong đó. Các bạn biết đấy, đang nói chuyện với chúng ta, đúng chứ? Tôi sẽ nói đến 4 hay 5 cảm xúc tiêu cực lớn. Glacier, những cảm xúc tiêu cực lớn. Và tôi nghĩ chúng ta sẽ tìm thấy cảm xúc tiêu cực của các bạn trong đó. Vì vậy, hãy lắng nghe. Chúng ta sẽ liệt kê 5 cảm xúc tiêu cực và tôi sẽ cho các bạn những gợi ý về những thuốc giải độc cho chúng, những thuốc giải độc tương ứng. Ngài bắt đầu với Deang Dorchak Sechewala.
Sechewa nghĩa là nổi bật trong tính cách của các bạn. Nếu tính cách của các bạn có khuynh hướng nhiều hơn đối với sự thu hút những đối tượng của các giác quan, ví dụ như tình dục, khiêu dâm, thức ăn, chất có cồn, hút thuốc, những điều giống như thế. Nếu các bạn dễ bị thu hút nhiều hơn đối với những đối tượng vật lý của các giác quan, thì các bạn nên làm Midupagompa. Midupagompa có nghĩa là thiền về sự ghê tởm. Thiền sự ghê tởm. Và một đối tượng tiêu biểu mà các bạn có thể chọn. Ở đây Ngài liệt kê ra một danh sách. Ngài ấy có thể đang nói về một tình huống mà chúng ta không thể rời mắt khỏi những người phụ nữ khác hoặc những người đàn ông khác. Vì vậy, có thể chúng ta đã có người bạn đời rồi, nhưng chúng ta vẫn tiếp tục nhìn chằm chằm vào người bạn đời của những người khác, hoặc một người nào đó không phải là người bạn đời của chúng ta. Và nếu đó là vấn đề của các bạn, Ngài nói, trong ngắn hạn được chứ, tính không hiển nhiên là thuốc giải độc tuyệt vời nhất, nhưng đối với thuốc giải độc ngắn hạn, Lumitaway Kelpa. Kelpa có nghĩa là một chiếc túi, giống như một chiếc túi đựng hàng tạp hóa lớn. Mitawa có nghĩa là phân. Thử nhìn vợ của người khác hoặc những người phụ nữ khác và thử tưởng tượng rằng cô ấy là một túi phân lớn. Tôi có được một bức tranh cho các bạn ở đây. Điều này rất thường xuyên được sử dụng. Loại hình ảnh này thường xuyên được sử dụng trong những phần thảo luận này. Đây là một người thật. Họ đã giải phẫu cơ thể một người. Và đây là những gì những người phụ nữ hấp dẫn đó trông giống như thế này ở bên trong, hoặc một người đàn ông cuốn hút. Chúng ta thậm chí không biết rằng đây là người đàn ông hay phụ nữ, bởi vì bên trong mọi người đều trông giống nhau. Nó thật ghê tởm và kinh khủng. Một túi phân. Hầu hết phân di chuyển khắp cơ thể. Nếu các bạn có vấn đề ham muốn cơ thể con người, hãy giữ một trong những bức hình này bên mình và lấy chúng ra. Khi các bạn không thể kiềm chế ngắm nhìn một người nào đó, các bạn, những người đàn ông ngoài kia, người mắc chứng nghiện phim khiêu dâm, điều mà tôi nghĩ 80% mọi người đều bị, thì hãy lấy bức hình này ra và nói, bên trong, đó là những gì cô ấy thực sự trông giống như thế này. Và nếu các bạn dành đủ thời gian với một người nào đó, chắc chắn các bạn sẽ nhìn thấy điều này. Không có người nào quá xinh đẹp hay hấp dẫn, đến nỗi mà sớm muộn gì, các bạn không thấy được bản chất thật của cơ thể con người bên trong. Nếu tình yêu được dựa trên thân thể, thì tình yêu sẽ đổ vỡ, được chứ? Gapayin hoặc Namban có nghĩa toàn bộ bên trong này là Namban Mawa có nghĩa là hoàn toàn đỏ, bao phủ bởi máu đỏ thẫm. Lấy điều đó, các bạn gọi nó là gì nhỉ? Công ty trang điểm cho da đó là gì? Estée Lauder, khuôn mặt và lột lớp da đi và nhìn thử xem. Toàn bộ là thịt thối đỏ thôi. Với máu. Điều đó được gọi là Namban Mawa. Thật ra đó là một loại thiền. Hoặc Namba Pamba. Tôi không nhớ Pamba là gì, nhưng tôi nghĩ nó nghĩa là thối rữa. Busipa nghĩa là có vi khuẩn và các sinh vật nhỏ khác sống trong cơ thể của chúng ta, trong ruột của chúng ta. Và khi chúng ta chết, chúng nó chỉ ăn cơ thể của chúng ta. Cũng có thể có nghĩa là những con giun. Giun sẽ ăn cơ thể các bạn. Rukongiduse có nghĩa là có thể hữu ích nếu các bạn bị thu hút bởi một người phụ nữ hoặc một người đàn ông đang trong mối quan hệ với người khác, mà chỉ cần nhìn họ như những khúc xương, nhìn vào khung xương trên cơ thể của họ và lột lớp thịt đi trong tâm trí và nhìn cánh tay như một khúc xương. Vậy các bạn còn cảm thấy muốn quan hệ tình dục nếu các bạn có thể nhìn thấy khúc xương lòi ra. Tôi có một cô bạn gần đây đã mất chân của cô ấy. Chân bị cưa và các bạn thấy
thấy xương và các bạn giống như được rồi, không hấp dẫn xíu nào, đáng sợ, rất là phàm phu. Được rồi, ở đó Ngài ấy đã nêu ra cho chúng ta sự thu hút đối với các giác quan vật lý, và sau đó thuốc giải độc là nhìn dưới lớp da, lột da ra và nhìn vào con người thật ở đó. Tiếp theo chúng ta có sề đăng. Nếu các bạn có vấn đề về tức giận hoặc không thích người khác, thuốc giải độc của Ngài là 2 âm tiết. Champa. Sử dụng champa. Sedangi nyembo. Champa. Sử dụng champa. Champa nghĩa là gì? Tình yêu thương. Tình yêu thương. Và ví dụ kinh điển của champa là một đứa trẻ tặng quà sinh nhật cho một đứa trẻ. Các bạn có thể xem bức hình ở đây. Và đứa trẻ vừa được trao một món quà sinh nhật. Cái nhìn đó trên khuôn mặt của đứa trẻ, cô bé có một món quà sinh nhật trong tay. Chỉ cái nhìn đó trên khuôn mặt của một đứa trẻ, đó là một nguyên tắc đạo Phật cao quý. Có nghĩa là hoan hỷ khi những người khác đang vui vẻ và hoan hỷ khi những người khác đang có một khoảng thời gian tốt đẹp. Đó gọi là Champa, Maitri. Và chữ Maitri đến từ đó. Nó có nghĩa là tình yêu thương. Tình yêu thương có nghĩa là tôi rất hạnh phúc khi các bạn hạnh phúc. Bây giờ Ngài ấy chuyển sang Ngagel. Đó là sở trường của tôi. Ngagel có nghĩa là tôi là vua, và đó là từ cổ xưa cho tính tự cao, hoặc các bạn đang mê mẩn chủ nghĩa tự cao tự đại. Tôi là giáo viên giỏi nhất, tôi biết hầu hết các ngôn ngữ vân vân và vân vân. Tôi là người đẹp nhất. Ngagel. Ngagel Kinyenbo. Nếu các bạn muốn sửa nó, cảm giác tự phụ hay tự cao này. Gachi. Nagachi. Hãy suy nghĩ về việc chắc chắn cơ thể của các bạn sẽ suy sụp. Tâm trí của các bạn sẽ bắt đầu chậm chạp hơn và chậm chạp hơn. Chúng tôi đã đến thăm một người già ngày hôm qua, bà ấy 95 tuổi. Và chúng tôi đã gọi bà ấy. Chúng tôi nói chúng con sẽ đến đó vào ngày mai. Được. Rồi chúng tôi gọi bà ấy vào sáng hôm sau. Chúng tôi nói chúng con sẽ lên đường sớm. Và bà ấy nói tại sao? Và tôi nói chúng con sẽ đến gặp bà nhớ không ạ? Chúng con đã gọi ngày hôm qua. Ồ được rồi. Sau đó chúng tôi cách đó nửa giờ và chúng tôi đã gọi và nói đừng quên chúng con sẽ ở đó sau nửa giờ nữa. Được rồi. Và rồi 15 phút sau đó chúng tôi gọi lại. Chúng con đang đến. Bà ấy nói cái gì? Tại sao các con lại đang đến? Bởi vì chúng con sẽ đến gặp bà. Cuối cùng chúng tôi đã đến nơi ở bảo trợ của bà ấy. Và bà ấy xuống nói chuyện qua cửa sổ. Và bà ấy quên máy trợ thính. Vì vậy chúng tôi không thể nói chuyện. Và chúng tôi đã lái xe trong 4 giờ để nói chuyện với bà ấy. Và bà ấy giống như ồ tôi quên máy trợ thính rồi. Nó sẽ xảy đến với chúng ta. Chúng ta cũng sẽ tới tình trạng đó. Có thể, hy vọng một người nào đó sẽ đến thăm chúng ta, dù chúng ta có ngớ ngẩn đến đâu. Nagachi, bệnh tật, tuổi già, cái chết. Đó là 3 trong những đau khổ hạng nhất. Vậy cái còn lại là gì? Đấm pom. Hả? Keganachi. Tôi nên tặng cho bạn $20. Tặng chính bạn $20. Sự sinh ra, Ke. Ngài không liệt kê sự sinh ra ở đây. Và đó là, tôi không biết tại sao. Ngepa Mepa. Ngài bắt đầu liệt kê những vấn đề hạng nhất đối với cuộc sống. Chúng ta đã học danh sách này rồi. Đặc biệt là từ, tôi nghĩ, Ngài Panchen Lama thứ nhất, danh sách các vấn đề của cõi người. Ngepa Mepa có nghĩa là không có bất cứ cái gì là chắc chắn cả. Các bạn nghĩ rằng cuối cùng các bạn đã ổn. Các bạn nghĩ rằng mọi thứ cuối cùng sẽ diễn ra tốt đẹp. Và rồi chúng ta lại thay đổi. Chúng ta chỉ là không chắc chắn. Tôi nghĩ rằng nó rất rõ ràng ngay bây giờ. Tôi và bạn bè của tôi, chúng tôi đã ngừng nói về virus. Ai đó nói, bạn biết gì không? Và tất cả chúng tôi nói, cái gì? Và họ nói, không ai biết.
Trên thế giới này, chuyện gì sẽ xảy ra không ai biết. Vì vậy, hãy ngừng nói về nó suốt cả ngày. Chúng ta không biết trong 6 tháng nữa chuyện gì sẽ xảy ra. Chúng ta không biết trong 1 năm, không ai biết. Vì vậy, đó được gọi là Ngepa Mepa. Và nó luôn là như vậy. Yang yang tomen duge nhoa nyepa. Dường như mỗi khi chúng ta có được một vị trí, dường như mỗi khi chúng ta được một người nào đó yêu mến, chúng ta bị rơi xuống. Sau đó chúng ta lại bị rơi xuống lần nữa. Và chúng ta tiếp tục vươn lên và rơi xuống, lên và xuống. Vân vân, Ngài ấy nói vân vân. Ngài ấy nói nếu các bạn quan tâm đến những đau khổ khác của con người, các bạn hãy quay lại và đọc phần đó. Sau đó, Ngài ấy bắt đầu liệt kê tất cả những điều chúng ta không biết. Thông thường trong tu viện, sự kiêu hãnh sẽ được dựa trên số lượng kinh điển các bạn biết, hoặc triết lý của các bạn hay như thế nào, hoặc các bạn có thể tranh luận như thế nào. Ngài nói nhìn này, Kham Kirabye Samte. Đây là nơi chúng ta có một bức tranh. Tôi gọi nó là những ngôi sao trên đại dương. Cuộc sống của chúng ta cũng giống như chúng ta đang nhìn ngắm bề mặt của đại dương. Nhưng chúng ta không thể nhìn thấy được những gì dưới lòng đại dương. Và chúng ta không thể nhìn thấy thứ gì trên bầu trời. Nếu các bạn nghĩ về tỷ lệ phần trăm nào của vũ trụ mà chúng ta biết, thì nó giống như là 0,00001%. Vậy thì tại sao các bạn cảm nhận mình thông hiểu về đạo Phật khi các bạn không biết bất cứ manh mối nào về 90% của điều đó, về 99,999% của điều đó tồn tại trong vũ trụ mà các bạn không có manh mối về chúng? Hãy chỉ nhìn ngắm các vì sao vào ban đêm, nhìn ngắm bề mặt của đại dương và nghĩ về những gì dưới đó. Các bạn hoàn toàn không biết, các bạn thật sự không biết. Có 7 phần bên trong chúng ta, những phần tâm lý của chúng ta, những phần tính cách của chúng ta, những phần cơ thể vật lý mà chúng ta không có manh mối về nó. Các bạn có thể có virus COVID đang bơi quanh mạch máu của các bạn ngay lúc này. Chúng ta đều không biết. Các bạn quá dốt về mọi thứ. Vậy thì tại sao các bạn cảm thấy tự hào về kiến thức của các bạn? Khê chê đăng. Đó là một kiểu chowa, là một loại cảm giác. Nếu các bạn muốn biết về điều đó, hãy nói chuyện với Su Gensi, người đang dịch tài liệu tổng quan về bánh xe luân hồi. Nó đề cập đến những cảm giác vật lý mà chúng ta bị kích hoạt thông qua sự trung gian của làn da chúng ta. Các bạn không có manh mối về 99% sự việc trong vũ trụ. Những gì các bạn không biết rất lớn. Những gì các bạn biết gần như là không có gì. Cảm xúc tiêu cực tiếp theo. Và đừng quên rằng chúng ta đang nghiên cứu chúng, bởi vì đó là cách thứ 3 để phá vỡ những giới nguyện của các bạn. Nếu các bạn bị khuấy động bởi những cảm xúc tiêu cực, các bạn dự định ăn cắp thứ gì đó, các bạn sẽ nói điều gì đó tệ, các bạn sẽ theo đuổi người bạn đời của một người nào khác. Ở đây, Ngài nói về Timok, là tên kỹ thuật dành cho con lợn ở giữa bánh xe luân hồi, được gọi là sự vô minh đen tối, một loại vô minh đặc biệt. Thuốc giải độc cho điều đó là hiểu những hạt giống trong tâm thức. Nói chung, thuốc giải độc đa năng cho tất cả những cảm xúc tiêu cực này là hiểu về 2 người chồng trong nhà bếp. Nếu các bạn không hiểu tôi đang nói về điều gì, hãy hỏi người khác. Nếu các bạn muốn biết cội nguồn tốt nhất cho điều đó, đó là Ngài Nagarjuna, người mà các bạn thấy trong tấm hình ở đây. Chúng tôi gọi Ngài là The Aja, nghĩa là Ngài tính không. Thật sự, nếu các bạn có một cơ hội, các bạn phải đọc một chút về Ngài Nagarjuna. Chỉ cần nghe Ngài Nagarjuna trong nửa tiếng, thì sự vô minh của các bạn sẽ được xóa sạch. Các bạn đang hiểu sai. Bậc thầy về tính không. The Aja, bậc thầy về tính không.
Chúng ta sẽ lố giờ một chút, Tim. Tôi xin lỗi. Số 4. Bây giờ, Ngài ấy đã hoàn thành 3 điều khác, làm cho các bạn phá vỡ những cam kết của các bạn. Các bạn không biết chúng. Các bạn không nghĩ rằng chúng rất quan trọng. Hoặc các bạn đang có nhiều vấn đề tinh thần khác cùng một lúc. Bây giờ có một điều thứ tư. Điều thứ tư là các bạn đang không giữ được một trạng thái cảnh giác. Các bạn đang không quan sát tình trạng của chính tâm trí các bạn. Sau 50 năm thực hành đạo Phật, tôi có thể nói rằng các bạn có một vài tín hiệu cảnh báo ngay trước khi các bạn bị sự ham muốn tấn công, hoặc ngay trước khi các bạn bị cơn giận tấn công, có những tín hiệu cảnh báo. Nếu các bạn thiền định khoảng 50 năm, các bạn có thể bắt đầu nhận ra chúng. Giống như các bạn bắt đầu bị ám ảnh về một ai đó, các bạn bắt đầu nghĩ về một ai đó, các bạn bắt đầu nghĩ về những gì ai đó đã nói, và có một khoảng thời gian khoảng 5 phút hoặc 10 phút hoặc 2 giờ để nghĩ về điều mà ai đó đã nói với các bạn, và sau đó các bạn tức giận. Vì vậy, nếu các bạn có thể duy trì mức độ nhận thức cao, họ gọi nó là gì trong quân đội nhỉ? Mức độ cao. Không, có một từ dành cho nó. Các nhà phân tích đã tìm ra có thể có một cuộc chiến tranh hạt nhân trong vòng 10 tiếng nữa, nên mọi người ở tình trạng cảnh giác cao độ, trạng thái cảnh giác cao, giống như trạng thái cảnh giác, trạng thái an ninh cao. Nếu các bạn cảnh giác và quan sát những suy nghĩ của chính mình, cảm xúc của chính mình, nếu các bạn có thể học cách làm điều đó, thì các bạn sẽ không phá vỡ những giới nguyện của mình. Răng rô chạc nheo được. Điều này rất nổi tiếng. Hãy vui lòng nói rô. Xin lỗi. Rô. Chạc. Nheo. Được. Đó là một điều hài hước. Các bạn đang có vấn đề trong việc giữ những giới nguyện của các bạn, đúng không? Vâng, được rồi. Tôi chỉ muốn các bạn quan sát tâm trí của các bạn trong 4 thời điểm khác nhau. Tất cả chỉ có vậy thôi. Nó không khó. Chỉ quan sát tâm trí của các bạn trong 4 thời điểm khác nhau trong ngày. Đừng lo lắng về phần còn lại. Và sau đó các bạn như là, vâng, được, 4 thời điểm nào? Số 1, khi các bạn đang ở trong xe hơi. Số 2, khi các bạn đang di chuyển bằng bất cứ cách nào khác. Ví dụ đi bộ, như là đi ngang qua phòng, khi các bạn đang đi ngang qua phòng. Và khi các bạn đang ngủ trên giường, và khi các bạn đang ngồi xuống. Chỉ 4 thời điểm đó, chỉ cần quan sát 4 thời điểm đó, đừng lo lắng về phần còn lại. Đó là một Phật tử, đó là câu nói đùa của Đức Phật. Chỉ quan sát tâm trí của các bạn khi các bạn đang đi xa, hoặc các bạn đang đi ngang qua phòng, hoặc các bạn đang ngồi, hoặc các bạn đang ngủ. Đừng lo lắng về phần còn lại, chỉ là nói đùa thôi. Có nghĩa là tôi không quan tâm các bạn đang ở đâu. 24 giờ, các bạn phải trong một trạng thái cảnh giác cao độ để các bạn không có một cảm xúc tiêu cực. Thậm chí khi các bạn đang ăn, thậm chí khi các bạn đang uống. Cho làm kỳ khắp khôn được. Tôi không quan tâm các bạn đang làm gì. Hãy nhớ điều gì là tốt để làm, và hãy nhớ điều gì không tốt để làm. Hãy canh chừng mỗi vài phút và kiểm tra trạng thái tinh thần của các bạn. Cứ mỗi vài phút, hãy kiểm tra trạng thái tinh thần của các bạn. Tôi có đang phá vỡ bất cứ giới nguyện nào không? Nhé thung dung bego nầm khắc. Thì các bạn sẽ chặn cửa cho những lỗi lầm được thực hiện. Được rồi, chúng ta chỉ còn một chút nữa. Không, chúng ta còn một chút nữa. Tôi xin lỗi, cái này dài hơn. Sử dụng session, hãy sử dụng chuông báo động tinh thần, cái mà chúng ta đã nói về trong suốt buổi thiền, để phát hiện ra tâm trí của các bạn đang tức giận hoặc bất cứ điều gì, ham muốn. Khi đó, Trempa, hãy kéo tâm canh phòng của các bạn về. Ngotasepa, hãy nghĩ về các bạn muốn như thế nào. Hãy nghĩ về cách các bạn muốn nhận thức về bản thân. Tôi không muốn là một người xấu. Tôi không quan tâm liệu có bất kỳ ai biết về nó hay không. Nhưng cho chính bản thân, tôi không muốn là một người xấu. Và rồi tell your part, có nghĩa là hãy nghĩ về điều mà những người khác sẽ cảm nhận khi họ biết được cách các bạn đang cảm nhận thật sự. Gala kelte tungwa kepa. Gala là một từ buồn cười. Được rồi, say gì $100. Gala.
$100. Thế nào? Tim $101? Không, hủy bỏ nó. Nó có nghĩa 1 trong 100. Và nó nghĩa rằng Ngài ấy đang... Lama Pabongka, Ngài ấy đang, các bạn gọi nó là gì? Ngài ấy đang tôn trọng chúng ta. Ngài nói, nếu cơ hội là 1 trong 1 triệu mà các bạn tức giận, vâng, Ngài đang lịch sự với khán giả. Ngài đang nói cơ hội chỉ có 1 trong 1 triệu mà các bạn phá vỡ một trong những giới nguyện của các bạn. Khi đó các bạn thực hiện sojourn của các bạn. Được chứ? Hãy tiếp tục sojourn. Hãy rời khỏi ghế của các bạn và thực hiện sojourn. Tịnh hóa lỗi lầm này. Yang Sonesa. Và tiếp tục nói với những người khác về lỗi lầm các bạn đã gây ra. Và điều đó giúp làm sạch nó. Đừng giữ nó trong lòng. Hãy kể cho ai đó nghe. Kể cho chú chó của các bạn. Không, nói cho người khác nghe. Nó sẽ mạnh hơn. Sau đó, Ngài cắt giảm tính hay bê trễ của chúng ta. Đoạn kế tiếp là cắt giảm tính hay bê trễ. Ngài nói xem này, tất cả các bạn là tăng và ni. Và theo những kinh điển luật mà chúng tôi đang dịch trong nhóm Mignus, chúng tôi đã đọc điều này rồi. Các bạn có 3 sự lựa chọn. Với việc sám hối, các bạn có 3 sự lựa chọn kinh điển với việc sám hối. Po, Gu và Dung. Và đây là những thuật ngữ kỹ thuật đặc biệt về luật mà thông thường không ai hiểu. Po nghĩa là nếu một vị tăng hoặc ni phá vỡ một giới nguyện lớn, họ thực sự không được phép ngồi với những tăng và ni khác. Họ phải xuống ngồi ở phía sau. Điều đó gọi là po. Hãy chuyển chỗ họ đi. Hãy chuyển chỗ họ đi. Gu nghĩa là làm cho vui lòng, làm cho ai đó hạnh phúc. Vì vậy cụ thể là phải làm gì với việc phá vỡ một giới nguyện? Sau khi họ po, họ phải rửa bát đĩa và lau dọn nhà vệ sinh trong 3 tuần. Được rồi, điều đó được gọi là làm những người rửa bát đĩa và những người lau dọn nhà vệ sinh bình thường được hạnh phúc, bởi vì họ có thể được nghỉ ngơi một chút, và nhà sư phạm giới ấy phải rửa chén và lau dọn nhà vệ sinh. Được rồi, rồi thì điều đó làm những tu sĩ khác, những người mà lẽ ra phải làm việc đó hạnh phúc. Được rồi, vậy hãy chuyển chỗ họ đi và làm vui lòng họ. Dung nghĩa là ném họ đi, và thông thường có nghĩa là đuổi ai đó ra khỏi tu viện. Điều đó gọi là dung. Nhưng ở đây có một điều rất thú vị, có nghĩa là sau khi vị tu sĩ hoàn tất việc lau dọn các nhà vệ sinh hay rửa bát đĩa trong 3 tuần để bù lại cho việc phá vỡ giới nguyện nhỏ, sau đó trả họ trở lại vị trí cao của họ. Điều đó thật thú vị. Hãy khuyến khích họ, khen ngợi họ. Các bạn rất tuyệt. Các bạn đã sám hối. Chúng tôi buộc các bạn rửa chén trong 3 tuần. Bây giờ hãy nhìn các bạn cực kỳ trong sạch. Chúng tôi sẽ đặt các bạn trở lại vị trí cao. Nó là một điều thật tuyệt. Nó là một sự cân bằng tuyệt vời. Đầu tiên, các bạn làm người đó xấu hổ, và sau đó các bạn khiến vị ấy làm những việc linh tinh dơ dãi trong 3 tuần. Và rồi sau đó các bạn sẽ phải nói, hãy nhìn anh bạn này đi, anh ấy trong sạch hơn tất cả các bạn. Vị ấy đã khắc phục chúng. Và sau đó những người này kiểu như, bây giờ tôi trong sạch nhất. Ngài nói, Pomoyung, Ngài nói, hãy nhìn đây, những kinh điển luật nói rằng các bạn phải đi qua quá trình này. Nhưng Wen Sapa đã sống từ năm 1525 đến năm 1590. Tôi đã nghiên cứu về ông. Và những đệ tử lớn của ông đã nói, nhìn này, chúng tôi biết điều kỹ thuật trong luật, chúng tôi quen thuộc với nó. Nhưng Dom Lepachena, nếu các bạn chỉ sử dụng 2 bước là đủ rồi. Bây giờ Wen Sapa nên biết, bởi vì Wen Sapa là một vị Lama nổi tiếng ở Tây Tạng. Nếu các bạn nói, thực sự có vị Lama nào đã đạt được giác ngộ chưa? By the way, Jiggy, can you call Heather? She seems some kind of emergency. Ông ấy nổi tiếng ở Tây Tạng là một Lama đã đạt giác ngộ trong kiếp này thông qua thực hành. Điều đó thật buồn cười. Ở Tây Tạng, các bạn có hàng ngàn và hàng ngàn những người thực hành. Những người thực hành nổi tiếng, nhưng có một người mà họ nói, ông ấy đã làm được điều đó. Ông ấy thực sự trở nên giác ngộ trong kiếp này.
Ngài nói, nhìn này, chỉ cảm thấy xấu khi phá vỡ giới nguyện và sau đó lập một cam kết để kiểm soát bản thân trong tương lai. Hãy quên tất cả những luật khác đi. Sojong bla bla bla. Vì vậy, ở đây một người được cho là trở thành một vị Phật và Ngài ấy kiểu như nhìn này, Sojong là tốt, những lễ sám hối là tốt, mọi thứ đều tốt. Nhưng nếu các bạn chỉ cần thành tâm giống như tôi đã làm sai, và sau đó nếu các bạn quyết định kiểm soát bản thân trong tương lai, các bạn sẽ trong sạch. Chúng ta nói, chúng ta theo Wen Sapa. Nhưng họ đã đề cập đến từ ngữ cho những giới nguyện của các tu sĩ cấp thứ hai. Vì vậy, có 4 giới nguyện rất hệ trọng của tu sĩ. Và hàm ý ở đây là chỉ thái độ thôi thì không đủ để làm sạch 4 giới nguyện đó. Nếu các bạn phá 4 giới nguyện đó một cách nặng nề, chắc chắn các bạn sẽ đánh mất những giới nguyện tu sĩ của các bạn. Vì vậy, Ngài nói từ cấp độ 2 trở xuống. Đúng, các bạn có thể làm sạch nó, nhưng tôi không nói về 4 giới nguyện chính của tu sĩ. Được rồi, phần cuối cùng. Mọi người như các bạn và tôi, chúng ta không giống như Ngài Tsongkhapa, chúng ta không giống Ngài Atisha, chúng ta không thể giữ những giới nguyện của chúng ta. Những người đó, họ giữ từng giới nguyện nhỏ và họ đã không tổn thương một con bọ chết nào trong suốt cuộc đời của họ. Và Ngài nói, chúng ta không giống như thế, chúng ta không giống như thế, chúng ta là những người bình thường, chúng ta phạm những lỗi lầm. Nhưng tối thiểu, Dute Sung nghĩa là, các bạn gọi nó là gì? Bằng cái giá của cuộc đời các bạn hả? Nếu phải mạo hiểm cuộc sống của các bạn, nếu các bạn có một sự lựa chọn giữa cái chết và giữ 5 điều này, hãy giữ 5 điều này. Phần còn lại của những giới nguyện của các bạn có thể phá vỡ chúng. Các bạn sẽ phá vỡ chúng, các bạn là con người mà. Nhưng vui lòng đừng phá vỡ 5 giới nguyện lớn đó. 5 giới nguyện lớn đó là gì? Chúng là những phần trong những giới nguyện trọn đời của một cư sĩ tại gia. Không giết người hay phá thai, không cố ý trộm cắp bất cứ thứ gì có giá trị, không có những mối quan hệ tình dục với vợ hay chồng của những người khác, không nói dối về những thành tựu tâm linh của các bạn và từ bỏ rượu và chất gây nghiện. Chỉ thế thôi. Soptan Dute Sung. Những điều này các bạn phải giữ, thậm chí bằng cái giá là cuộc sống của các bạn. Các bạn phải giữ chúng. Điều đó kết thúc tập 6. Và chúng tôi sẽ gặp lại các bạn trong tập 7. Chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận về những cam kết để đối xử tử tế với những người khác. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn Seiji. Cảm ơn Tim.